Xin chào các bạn. Khi giao dịch Forex thì có khi nào bạn cài rất là nhiều chỉ báo như là giá SI, MACD, Moving Average, Stochastic, nhưng dựa vào những chỉ báo đó bạn vẫn không biết được là thị trường đang tăng hay là giảm. Đó là bởi vì rất nhiều trader mới đang cố gắng đọc tín hiệu trong khi chưa biết đọc chính thị trường. Sự thật là những trader chuyên nghiệp thường nhìn vào một thứ đầu tiên trước chỉ báo, đó chính là cấu trúc thị trường. Nếu bạn hiểu market structure hay là cấu trúc thị trường thì bạn sẽ hiểu được ai đang kiểm soát thị trường, xu hướng đang đi đâu, khi nào nên buy, khi nào nên đứng ngoài. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách đọc cấu trúc thị trường Forex một cách đơn giản nhất dành cho những người mới. Và ở đây, tôi hứa với bạn rằng đây sẽ là những kiến thức rất là quan trọng và hữu ích cho các bạn trong cái quá trình tìm hiểu về thị trường Forex này. Kể cả những bạn đã có kinh nghiệm rồi thì nếu như có thời gian cũng hãy xem qua một lượt nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cần hiểu market structure là gì. Hiểu đơn giản, market structure hay cấu trúc thị trường là cách giá tạo ra đỉnh và đáy, các cái chuyển động tăng, giảm. Nó giúp chúng ta trả lời câu hỏi thị trường đang tăng, giảm hay là đang đi ngang. Điều thú vị đó là mọi chỉ báo đều được tạo ra từ giá, nhưng cấu trúc thị trường chính là giá. Do đó, nhiều trader projection xem đây là nền tảng quan trọng nhất. Để đọc cấu trúc thị trường thì chúng ta cần hiểu hai thứ. Đó là swing high, tức là đỉnh giá. Swing low là đáy giá. Thị trường luôn tạo ra đỉnh mới và đáy mới. Nhiệm vụ của trader đó là quan sát xem đỉnh và đáy đó đang phát triển như thế nào. Đó chính là chìa khóa để xác định xu hướng. Một xu hướng tăng khỏe mạnh thường tạo ra higher high, hay là đỉnh sau cao hơn đỉnh trước. Và nó cũng sẽ tạo ra higher low, tức là đáy sau cao hơn đáy trước. Đây là dấu hiệu cho thấy người mua đang kiểm soát thị trường. Biểu đồ trên màn hình là một ví dụ cụ thể cho cái tình huống này. Đó thì khi mà thị trường nó liên tiếp tạo ra những cái đỉnh mới cao hơn đỉnh cũ trước đó và đáy mới cao hơn đáy cũ trước đó, nó như thế này, thì có nghĩa là thị trường nó đang tăng giá và chúng ta hãy ưu tiên những cái cơ hội buy. Đấy. Khi mà giá nó có những cái nhịp điều chỉnh trở lại như thế này thì chúng ta hãy tìm kiếm xem là ở đây nó có cái tín hiệu đảo chiều hay không để chúng ta có thể thực hiện một cái lệnh buy. Trong một cái xu hướng tăng như thế này, khi mà nó tạo ra những cái đỉnh mới cao hơn những cái đỉnh cũ thì các bạn hãy hạn chế thực hiện những cái lệnh bán nhé. Ngược lại với xu hướng tăng thì sẽ là xu hướng giảm. Và trong xu hướng giảm thì nó sẽ tạo ra những cái lower high, tức là những cái đỉnh mới thấp hơn cái đỉnh trước đó. Và ở đây thì nó cũng sẽ tạo ra những cái lower low. Đây ạ. Tức là những cái đáy mới thấp hơn cái đáy trước đó. Đó, và nó cứ liên tục tạo ra những cái đáy mới thấp hơn này và những cái đỉnh mới thấp hơn thì chúng ta sẽ có được một cái trendline giảm như thế này. Trong những cái tình huống như thế này thì chúng ta lại ưu tiên thực hiện những cái lệnh bán, hạn chế thực hiện các cái lệnh mua. Và rất là lưu ý, không phải lúc nào thị trường nó cũng có xu hướng một cách rõ ràng là nó tăng hay nó giảm như cái phần trước. Có những cái giai đoạn thì giá nó chỉ dao động trong một cái phạm vi nhất định thôi. Và lúc này chúng ta sẽ có cấu trúc thị trường đi ngang hay còn gọi là sideways. Trong một cái thị trường sideways như thế này thì cả bên bán và bên mua đều chưa đủ mạnh. Và ở đây nó cũng đánh dấu một cái vùng chiến đấu rất là mạnh mẽ giữa bên mua và bên bán. Khi nào một bên có cái lợi thế nhất định và vượt hẳn lên thì bắt đầu giá nó mới tạo một cái xu hướng. Nếu như bên mua chiếm lợi thế thì nó sẽ tiếp tục đẩy giá đi lên nữa. Thế còn nếu như bên bán chiếm lợi thế thì nó sẽ đẩy giá đi xuống và tạo ra một cái xu hướng giảm. Vậy dấu hiệu cho thấy thị trường đảo chiều là như thế nào ạ? Đây là một cái phần cực kỳ quan trọng. Một cái xu hướng thì nó sẽ không kéo dài mãi mãi. Sớm hay muộn thì nó cũng sẽ thay đổi mà thôi. Ví dụ trong một cái uptrend khi giá nó đang tạo các cái higher high và higher low như thế này. Đến một cái thời điểm nào đó thì bên mua nó yếu dần. Lực mua giảm đi. Và khi này thị trường nó sẽ có những cái nhịp phân vân. Đó thì có thể là nó sẽ trải qua một cái giai đoạn sideways như thế này trước khi tạo ra một downtrend hay là một cái xu hướng giảm. Nhưng cũng có nhiều trường hợp nó từ một cái xu hướng tăng nó tạo ra cái xu hướng giảm luôn, bỏ qua cái giai đoạn sideways. Và những cái tình huống bất ngờ như thế thì rõ ràng là chúng ta sẽ rất khó để dự đoán rồi. Nhưng ở những cái tình huống nó xuất hiện một cái vùng sideways như thế này thì đây là những cái thời điểm mà chúng ta nên lưu ý. Và khi mà nó phá xuống những cái đáy dưới của cái vùng sideways như thế này thì chúng ta hãy nghĩ đến rằng thị trường có khả năng cao là nó đã tạo ra một cái trend giảm. Tức là nó đã đảo chiều rồi đấy ạ. Ở đây đang tăng này, nó sẽ chuyển sang giảm này. Thế còn nếu như ở đây nó là cuối của một cái xu hướng giảm thì nó cũng sẽ có thể là phân vân trước khi nó tạo ra một cái xu hướng tăng ở cái giai đoạn ở phía sau.
Và nhấn mạnh lại, dấu hiệu để nó cho thấy một cái sự đảo chiều ở đây đó là giá nó phá vỡ cấu trúc. Cái điểm phá vỡ cấu trúc ấy trong price action nó còn gọi là BOS hay là Break of Structure. Bạn hãy nhớ các cái chỉ báo như là giá SI, MACD, Moving Average, vân vân, nó được tạo từ giá. Nhưng cấu trúc thị trường lại chính là giá. Nói cách khác, đây là nguồn dữ liệu gốc. Nếu như mà bạn hiểu market structure ấy, thì bạn sẽ hiểu được bối cảnh của thị trường, hiểu về dòng tiền đang nghiêng về bên nào, tránh giao dịch ngược xu hướng. Và khi hiểu được cấu trúc của thị trường thì bạn cũng sẽ bớt phụ thuộc vào các indicator hơn. Đó chính là lý do vì sao nhiều trader chuyên nghiệp luôn bắt đầu phân tích bằng market structure. Để giúp cho các bạn có được một cách nhìn khoa học hơn về thị trường ấy, thì ở đây tôi nêu ra một quy trình 30 giây giúp cho các bạn có thể đọc được thị trường như thế này. Ở đây khi các bạn nhìn vào một cái biểu đồ thì các bạn sẽ cần phải trả lời 4 cái câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất đó là giá đang tạo ra các cái higher high, higher low hay là tạo ra lower high, lower low. Tức là nó tạo ra những cái đỉnh mới, đáy mới cao hơn đỉnh cũ, đáy cũ, hay là tạo ra những cái đỉnh mới, đáy mới thấp hơn đỉnh cũ, đáy cũ. Và khi đó bạn sẽ trả lời câu hỏi thứ hai, đó là xu hướng hiện tại của thị trường là gì. Nếu như nó tạo ra những cái higher high, higher low như thế này thì đây nó là một cái xu hướng tăng. Thế còn nếu như nó tạo ra các cái lower high và lower low thì nó sẽ tạo ra một cái xu hướng giảm. Câu hỏi thứ ba mà các bạn cần phải trả lời đó là thị trường nó có cái dấu hiệu phá vỡ cấu trúc hay là chưa. Lúc này thì các bạn sẽ xác định cấu trúc của thị trường nó như thế nào này. Sau đó các bạn hãy tìm những cái điểm BOS, cái điểm Break of Structure ấy. Và khi nó xuất hiện những cái điểm đó rồi thì các bạn mới cân nhắc thực hiện các cái lệnh giao dịch. Và khi đó các bạn đã trả lời câu hỏi thứ 4, đó là tôi nên giao dịch thuận xu hướng hay là đứng ngoài. Nếu như nó phá vỡ cấu trúc để tạo ra một cái xu hướng mới rồi thì chúng ta sẽ giao dịch thuận theo xu hướng mới đó. Thế còn nếu như nó chưa phá vỡ cấu trúc, nó vẫn tiếp tục cái xu hướng cũ thì chúng ta có thể là sẽ giao dịch theo cái xu hướng cũ đó, hoặc là chúng ta sẽ đứng ngoài khi mà thị trường nó đã di chuyển khá là nhiều rồi. Ví dụ nhé, trong một cái xu hướng tăng như thế này này, khi mà thị trường nó đi lên cái phạm vi trên này rồi cũng khá là cao đúng không ạ? Rất là nhiều những cái nhịp higher high, higher low như thế này rồi. Thì đến những cái giai đoạn ở trên này chúng ta hãy hạn chế cái việc là thực hiện những cái lệnh mua nhé. Mặc dù là thị trường nó vẫn có thể đi tiếp, nhưng cái xác suất mà nó đảo chiều thì cũng đã cao hơn khi mà giá ở vùng phía dưới này rồi. Cho nên là chúng ta có thể chọn đứng ngoài trong những cái tình huống như thế này. Thế còn khi mà giá nó mới hình thành ấy thì chúng ta có thể thực hiện giao dịch thuận theo xu hướng. Dưới đây là một số những cái sai lầm phổ biến khi đọc cấu trúc của thị trường của các trader mà tôi muốn nêu ra để các bạn có thể tham khảo và tránh nó. Sai lầm thứ nhất đó là nhìn khung thời gian quá nhỏ. Khi mà bạn quan sát biểu đồ của một cái sản phẩm như thế này này, nếu như bạn vào những cái khung thời gian quá nhỏ, ví dụ như là khung M1 này hoặc là khung M5 đấy, thì các bạn sẽ thấy được là gì ạ? Giá nó rất nhanh để nó có thể tạo ra những cái giai đoạn xu hướng tăng rồi là giai đoạn xu hướng giảm như thế này. Và cái khoảng thời gian để nó có thể thay đổi như thế này thì nó rất là nhanh. Bởi vì mỗi cái nến ở đây, nếu như mà tôi để ở khung M1 ấy thì mỗi cái nến nó chỉ là 1 phút thôi. Hoặc là tôi để khung M5 thì mỗi cái nến nó chỉ là 5 phút. Thành ra là nó thay đổi rất là nhanh. Và khi nó thay đổi rất là nhanh như thế thì nó sẽ rất là nhiễu. Nếu như mà chúng ta giao dịch, chúng ta tìm đến những cái khung thời gian quá nhỏ như thế này thì sẽ rất là nhiều nhiễu. Và lúc này chúng ta sẽ cực kỳ là khó giao dịch. Lời khuyên ở đây đó là chúng ta hãy tìm đến những cái khung thời gian lớn nhé. Có thể là các bạn tìm đến khung thời gian từ M30 hoặc là H1 để các bạn giao dịch. Tùy từng trường phái thôi. Nếu như mà các bạn giao dịch swing trading thì các bạn hãy tìm đến những cái khung thời gian VK1, D1 để các bạn phân tích xu hướng. Và sau khi đã phân tích được xu hướng rồi, các bạn có thể vào những cái khung thời gian nhỏ hơn như là khung H4, khung H1 để các bạn tìm kiếm điểm vào lệnh. Trong trường hợp các bạn giao dịch trong ngày thì các bạn có thể giao dịch ở khung thời gian H4, H1. Vào đó để các bạn tìm xu hướng. Sau đó các bạn vào khung M30 để các bạn tìm điểm vào lệnh. Sai lầm thứ hai mà các trader hay mắc phải đó là đánh dấu quá nhiều đỉnh và đáy. Khi này thì nó sẽ làm cho biểu đồ trở nên rối rắm, khó theo dõi. Có lẽ một trong những nguyên nhân của cái điều này cũng chính là các bạn đã tham khảo ở những cái khung thời gian quá nhỏ. Và ở đây thì khi mà tham khảo một cái khung thời gian cụ thể rồi thì các bạn cũng hạn chế cái việc đó là chúng ta tìm đến những cái đỉnh và đáy nó quá sát nhau như thế này. Chúng ta hãy tìm những cái nhịp sóng lớn hơn nhé. Đây, ví dụ ở chỗ này, thay vì các bạn đánh dấu liên tục hay lâu như thế này thì các bạn có thể đánh ở đây là một đỉnh thôi. Chỗ này là một đáy này, rồi lên đây là một đỉnh này, rồi đây là một đáy thôi. Rồi tiếp theo đó nó sẽ lên trên này là một cái đỉnh nữa. Ví dụ như thế. Thế thì cái biểu đồ của các bạn nó sẽ đỡ rối hơn rất là nhiều. Sai lầm thứ ba của các trader đó là
cố đoán đảo chiều quá sớm. Các trader mới thì thường thích bắt đỉnh và bắt đáy. Trong khi nếu như các bạn giao dịch thuận theo xu hướng thì nó sẽ có cái xác suất thắng cao hơn rất là nhiều. Cho nên nếu như là những người mới thì các bạn hãy hướng đến những cái xác suất thắng cao đó để các bạn giao dịch. Hãy tìm xem xu hướng của thị trường như thế nào trước khi thực hiện giao dịch theo cái xu hướng đó. Hoặc là chúng ta hãy đợi cho thị trường nó phá vỡ cấu trúc, tạo ra một cái xu hướng mới rồi, bắt đầu chúng ta mới thực hiện các cái lệnh giao dịch. Sai lầm thứ tư của các trader đó là chỉ nhìn vào tín hiệu mà quên mất bối cảnh. Một tín hiệu bay trong xu hướng giảm mạnh thường không đáng tin cậy bằng một cái tín hiệu bay trong xu hướng tăng. Và đôi khi các bạn quá nhìn vào một cái phạm vi nhỏ của cây nến như thế này mà các bạn không quan sát rộng ra, xem là xu hướng của thị trường chính nó như thế nào. Các bạn giao dịch ngược những cái xu hướng chính đó thì nó sẽ rất là nguy hiểm nhé. Đó thì đây là 4 cái sai lầm phổ biến của các trader mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Một câu hỏi đặt ra đó là vì sao thị trường nó luôn tạo ra các cái đỉnh và đáy như vậy ạ? Tại sao giá nó không tăng luôn hoặc là không giảm luôn mà nó lại đi theo những cái nhịp như thế? Câu trả lời ở đây nó nằm ở cách con người giao dịch hay là tâm lý của các trader. Khi mà giá tăng thì có những người bắt đầu chốt lời. Họ cảm thấy rằng cái lãi đó nó đã đạt kỳ vọng rồi cho nên họ chốt lệnh đi. Và khi chốt lệnh như thế thì đồng nghĩa với việc là họ đã thực hiện những cái lệnh bán. Và thực hiện lệnh bán có nghĩa là họ đã giao dịch ngược lại với những cái lệnh buy trước đó mà họ đã thực hiện. Cho nên là nó sẽ có những cái động cơ để nó đẩy giá đi xuống. Và khi mà nó đẩy giá đi xuống như thế thì nó sẽ tạo ra những cái nhịp giảm như thế này. Giảm đến một cái mức độ nhất định rồi thì những cái người mua mối lại bắt đầu nhảy vào đây. Và khi mà họ nhảy vào như thế lại tiếp tục đẩy giá đi lên. Họ cảm nhận được rằng xu hướng tăng nó sẽ còn có thể tiếp diễn nữa cho nên họ mới nhảy vào, đúng không ạ? Tiếp tục thực hiện những cái lệnh buy như thế thì lại đẩy được giá đi lên. Và khi đẩy được giá đi lên, đạt kỳ vọng rồi thì họ sẽ chốt lời. Trong trường hợp xuất hiện một số trader nào đó chốt lời, nó đẩy giá đi xuống. Và khi chẳng may nó đẩy giá đi xuống quá sâu thì nó sẽ tạo ra một cái ảnh hưởng tâm lý đến những cái người đang thực hiện những cái lệnh buy. Và những cái người thực hiện các cái lệnh buy đó thì họ đồng loạt chốt lời. Thì rõ ràng lúc này nó sẽ đẩy giá đi xuống nhiều hơn. Khi giá đi xuống như thế thì những cái người muốn thực hiện những cái lệnh bán thì họ cũng nhận thấy được rằng thị trường khả năng cao sẽ giảm xuống nữa. Và do đó họ lại tiếp tục nhảy vào để thực hiện những cái lệnh bán. Chính vì lẽ đó cho nên nó sẽ tạo ra một cái xu hướng mới, đó là cái xu hướng giảm ngay sau một cái xu hướng tăng như thế này. Đây thì cứ như thế nó sẽ tạo ra những cái đỉnh và đáy liên tục và tạo ra đỉnh, đáy ở những cái khung thời gian khác nhau. Thêm một sai lầm nữa rất là phổ biến của các trader mới đó là họ chỉ nhìn vào một đỉnh và một đáy rồi vội vàng kết luận xu hướng đã thay đổi. Nhưng mà thực tế một đỉnh hay là một đáy riêng lẻ không nói lên nhiều điều. Điều quan trọng là chuỗi các cái đỉnh và đáy. Ví dụ một cái xu hướng tăng không được xác nhận chỉ vì xuất hiện một đỉnh cao hơn. Nó cần cả một đáy cao hơn sau đó nữa. Tương tự, một cái xu hướng giảm cũng không được xác nhận chỉ vì giá tạo ra một cái đáy thấp hơn. Bạn cần quan sát xem là các cái đỉnh tiếp theo đó có tiếp tục thấp hơn hay là không. Trader chuyên nghiệp luôn theo dõi một cái bức tranh tổng thể thay vì chỉ tập trung vào một vài điểm nến gần nhất. Đây ạ, tình huống trên màn hình này là các bạn có thể thấy được là một cái trạng thái rất là cụ thể của cái sai lầm phía trên mà tôi vừa giới thiệu đến các bạn. Ở đây nhé, khi mà chúng ta đang có một cái xu hướng tăng như thế này và các bạn thấy này, chỗ này nó là một cái đáy, đúng không ạ? Và khi ở đây giá nó đi xuống này, nó tạo ra một cái đáy mới thấp hơn cái đáy trước đó. Nếu như các bạn nhìn ra cái đáy này nó thấp hơn cái đáy trước đó và các bạn nhận định luôn đây là một cái xu hướng giảm. Và khi giá nó tăng lên như thế này, các bạn thực hiện cái lệnh bán ở phía trên này luôn. Các bạn chờ đợi giá nó đi xuống. Thì rõ ràng trong cái tình huống này các bạn đã bị thua rồi, đúng không ạ? Lệnh bán của các bạn sẽ bị stop loss. Ở đây các bạn thấy là giá nó dao động một chút thôi, sau đó nó lại tiếp tục đẩy lên nữa. Và khi nó đẩy lên một cái khoảng rất là cao như thế này, đến đây rồi, bắt đầu nó mới bị đẩy xuống. Và ở đây giá nó lại tạo ra một cái đáy mới thấp hơn cái đáy trước đó. Thế thì khi mà nó tạo ra một cái đáy mới thấp hơn cái đáy trước đó như rồi, chúng ta lại nghĩ đến việc là khả năng cao giá nó sẽ còn tiếp tục đi xuống nữa. Và ở đây này, giá nó đi lên, nó tạo ra một cái đỉnh mới thấp hơn cái đỉnh trước đó và nó lại tiếp tục đi xuống nữa, thì bắt đầu chúng ta mới kết luận được rằng thực sự giai đoạn này thị trường nó đã tạo ra một cái xu hướng giảm rồi. Có một điều rất là thú vị, đó là có thể hai trader cùng nhìn vào một biểu đồ như thế này, nhưng họ lại đưa ra hai cái nhận định hoàn toàn khác nhau. Đấy. Ví dụ giá nó đến cái tình huống như thế này thì có bạn nhận định rằng khả năng cao giá nó còn tiếp tục đi lên, có bạn nhận định rằng khả năng cao giá nó còn tiếp tục đi xuống và bạn thực hiện những cái lệnh bán. Đấy.
Thế thì lý do của cái việc có những cái nhận định khác nhau đó là như thế nào ạ? Vâng, câu trả lời ở đây chính là các bạn đã quan sát ở những cái khung thời gian khác nhau và chính vì lẽ đó các bạn đã có những cái nhận định khác nhau. Ở tình huống này nhé, trong trường hợp các bạn quan sát ở những cái khung thời gian nhỏ, đấy, ví dụ tôi mở đến cái khung M5 này hoặc là M15 như thế này, đấy, thì các bạn thấy nhá, giá nó tạo ra một cái đáy mới này, thấp hơn cái đáy trước đó này, tạo ra một cái đỉnh mới này, thấp hơn cái đỉnh trước đó này, đấy, và nó đi xuống như thế này. Các bạn hoàn toàn có thể vẽ ra một cái trend line, đúng không ạ? Đây, tôi sẽ chỉnh cái này sang màu vàng này, các bạn tiện theo dõi hơn này. Đấy. Thế thì khi mà giá nó tạo ra một cái trend line giảm như thế này, thế thì các bạn sẽ chờ đợi những cái nhịp giá nó đi lên, nó chạm vào cái trend line đó thì các bạn thực hiện những cái lệnh bán. Đấy, ví dụ ở đây giá nó đi lên chỗ này, các bạn có thể thực hiện một cái lệnh bán tại đây và đặt stop loss ở đây. Đó. Thế thì trong trường hợp này nhá, giá nó cũng đã đi xuống rồi. Đấy, nó đã đi xuống tạo ra một cái đáy thấp hơn cái đáy trước đó này. Và trường hợp này khi mà chúng ta thực hiện một cái lệnh bán ở đây thì ở đây chúng ta đã có một cái lệnh win rồi, đúng không ạ? Nhưng nhá, nếu như mà các bạn tìm đến những cái khung thời gian lớn hơn, đấy, ví dụ như là khung H1 này đi, đấy, thì các bạn lại cũng có thể nhận định tiếp đó là giá nó còn có thể đi lên nữa, đấy, thay vì việc là giá nó lại đi xuống. Đấy, bởi vì ở đây này, cái đáy này nó vẫn còn đang cao hơn cái đáy trước đó này. Chính vì lẽ đó cho nên ở cái chỗ này nó cũng chưa phá vỡ được cái cấu trúc tăng của thị trường đâu nhé. Thử nhìn ở cái khung thời gian H4 hay là khung D1 xem như thế nào. Đấy. Nếu như mà các bạn tìm hiểu khung thời gian D1 ấy thì các bạn thấy là thị trường khả năng cao nó vẫn còn có thể đi xuống nữa. Ở cái khung H4 ấy thì khả năng cao nó cũng còn xuống nữa đấy. Nhưng mà ở cái khung H1 ấy thì như phân tích vừa rồi chúng ta thấy là nó cũng còn có thể đi lên nữa. Đó thì khi mà chúng ta tìm hiểu thị trường ở khung thời gian lớn, chúng ta lại quay trở lại cái khung thời gian nhỏ thì nó cũng hoàn toàn có thể tạo ra những cái xu hướng trái chiều nhau như vậy. Thành ra là khi đánh giá thị trường ấy thì các bạn cần phải biết được là các bạn đang đánh giá thị trường ở cái khung thời gian nào. Các bạn đánh giá trong dài hạn hay là đánh giá trong ngắn hạn. Và rõ ràng đánh giá trong dài hạn thì cái độ tin cậy nó cũng sẽ cao hơn rồi. Tuy nhiên đánh giá trong dài hạn như thế thì khi mà chúng ta thực hiện các cái lệnh giao dịch ấy thì cái khoảng stop loss nó cũng sẽ lớn hơn. Cho nên là chúng ta hãy tính cái khối lượng giao dịch cẩn thận nhé. Có một cái điều rất là quan trọng mà các trader mới cần hiểu đó là market structure ấy, nó không phải là công cụ dự đoán tương lai. Nó không nói rằng giá chắc chắn sẽ tăng hoặc là giá chắc chắn sẽ giảm. Điều mà cấu trúc thị trường làm được đó là nó sẽ cho bạn biết bên nào đang ở lợi thế ở thời điểm hiện tại. Nếu liên tục xuất hiện những cái higher high, higher low thì bên mua đang chiếm ưu thế. Thế còn nếu như nó xuất hiện liên tục các cái lower high, lower low thì bên bán đang chiếm ưu thế. Điều này giúp bạn giao dịch theo xác suất thay vì giao dịch theo hy vọng. Đó cũng chính là cách trader chuyên nghiệp tiếp cận thị trường. Rất nhiều trader mới thích cảm giác mua đúng đáy, bán đúng đỉnh bởi vì nó mang lại cảm giác chiến thắng. Nhưng mà trên thực tế, đây là một trong những cách giao dịch khó nhất. Và khi mà bạn cố bắt đáy trong một cái xu hướng giảm mạnh, bạn đang giao dịch ngược với lực bán. Khi bạn cố bắt đỉnh trong một cái xu hướng tăng mạnh, bạn đang giao dịch ngược với lực mua. Điều này khiến xác suất thành công giảm xuống. Trader chuyên nghiệp thường không cố tìm điểm cao nhất hay là thấp nhất. Họ chấp nhận vào lệnh muộn hơn một chút, đổi lại là họ giao dịch cùng với xu hướng chính. Đó là sự đánh đổi rất là đáng giá. Có thể bạn đã từng nghe đến Price Action, Smart Money Concept, Supply Demand, Wyckoff hay là nhiều phương pháp giao dịch khác. Mặc dù cách phân tích của mỗi cái trường phái nó có cái sự khác nhau, nhưng mà hầu hết nó đều dựa trên một cái nền tảng chung, đó là nó quan sát cách giá di chuyển, hay nói cách khác là nó đã đọc cấu trúc của thị trường. Và khi đã hiểu cách xác định xu hướng, bạn sẽ học được những cái phương pháp nâng cao nhanh hơn rất là nhiều. Ngược lại, nếu chưa hiểu được cấu trúc thị trường, việc học thêm nhiều công cụ đôi khi khiến biểu đồ trở nên phức tạp hơn. Nói tóm lại thì cấu trúc của thị trường là gì ạ? Đó là cách giá hình thành các đỉnh và các đáy, qua đó phản ánh ai đang kiểm soát thị trường. Khi bạn đã hiểu được higher high, higher low, lower high, lower low, bạn không chỉ biết được thị trường đang tăng hay là giảm, mà còn hiểu được bối cảnh của từng chuyển động giá. Điều này giúp bạn tránh được một trong những cái sai lầm phổ biến nhất của các trader mới, đó là giao dịch mà không biết xu hướng hiện tại là gì. Hãy nhớ, mọi chỉ báo đều được xây dựng từ dữ liệu giá, nhưng cấu trúc thị trường chính là dữ liệu gốc. Càng hiểu ngôn ngữ của giá, bạn càng có nền tảng vững chắc để học những cái phương pháp giao dịch nâng cao sau này. Rất nhiều trader dành hàng giờ để tìm kiếm một chỉ báo hoàn hảo, trong khi lại bỏ qua điều đơn giản nhất, đó là quan sát cách giá đang di chuyển. Thị trường luôn để lại dấu vết thông qua những đỉnh, những đáy và những lần phá vỡ cấu trúc. Khi học được cách đọc những cái dấu vết đó,
bạn sẽ không còn nhìn biểu đồ như là một tập hợp các cái cây nến ngẫu nhiên, mà khi đó bạn sẽ bắt đầu hiểu được câu chuyện thị trường đang kể. Đó cũng là bước đầu tiên để xây dựng tư duy của một trader giao dịch theo hành động giá. Và trên đây là toàn bộ những cái nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu video hôm nay giúp bạn hiểu rõ hơn về market structure và cách đọc cấu trúc thị trường Forex dành cho người mới, hãy nhấn like để ủng hộ kênh. Đừng quên subscribe kênh Tự học Forex và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những video kiến thức Forex nền tảng, dễ hiểu và thực tế. Ngoài ra, hãy để lại bình luận bên dưới. Khi mở biểu đồ, bạn thường gặp khó khăn nhất ở bước nào? Xác định xu hướng, nhận diện các đỉnh, đáy hay là phát hiện các cái tín hiệu phá vỡ cấu trúc. Hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn. Chúng tôi sẽ đọc và phản hồi trong những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Tự học Forex.